Các bạn có khán giả nêu ra vấn đề về hệ thống chấm điểm công dân Trung Quốc. Thật ra, theo giới hạn nên là hệ thống tín dụng xã hội. Trước khi mình đi tìm hiểu cảm giác của người Việt với hệ thống này, mình đã biết ở phương Tây hệ thống này được người ta bảo là giống như cốt truyện khoa học viễn tưởng với sắc màu ảm đạm. Sau khi mình tra Google có phát hiện rằng VN Express đã có bản về hệ thống này. Theo quan sát của mình về bình luận ở dưới bài viết, hình như đa số người Việt cũng thấy hệ thống này có màu ảm đạm, không tích cực lắm. Ở đây mình không nói hệ thống này là tốt hay xấu chứ, mình phải nêu ra một điều là có lẽ sẽ làm nhiều khán giả ngạc nhiên. Thật ra khi mình vẫn sinh sống ở Trung Quốc trước năm 2020, mình hoàn toàn không có cảm thấy sự tồn tại của hệ thống này. Còn bây giờ mình tra Baidu có phát hiện thực sự có nhiều thông tin nói rằng chính phủ Trung Quốc muốn hoàn thiện hệ thống này, nhưng có một điều kỳ lạ là không có nhiều thông tin giải thích rằng sau khi thi hành hệ thống này rồi có mang lại sự thay đổi gì. Cũng không thấy có người phản nàn hay ca ngợi hệ thống này. Thậm chí có người Trung Quốc nói rằng hệ thống này là tin tụng bị chế tạo bởi truyền thông phương Tây. Người đó không cảm thấy chính phủ của họ muốn chấm điểm cho hành vi của họ. Thế sự thật là như thế nào? Sau đó mình tiếp tục tìm tài liệu. Bây giờ mình có thể khẳng định truyền thông phương Tây không có chế tạo tin tụng. Chính phủ Trung Quốc thực sự muốn chấm điểm cho hành vi của người dân. Nhưng đại đa số người Trung Quốc cũng không có cảm thấy được. Tại sao? Tại vì chính phủ Trung Quốc muốn làm nhưng làm không nổi. Trong video hôm nay, xin để mình lấy hệ thống tín dụng xã hội của Trung Quốc để đưa ra một đạo lý đáng suy ngẫm là khi nhân loại muốn đóng vai trò thượng đế, thông thường sẽ có kết quả đáng kể, thậm chí bi đát. Đầu tiên, chúng ta phải làm rõ cái mà gọi là hệ thống chấm điểm công dân Trung Quốc là gì. Đó là bắt nguồn từ một văn kiện vào năm 2014. Văn kiện này chỉ ra rằng Trung Quốc kế hoạch xây dựng một hệ thống tín dụng xã hội hoàn hảo vào năm 2020. Mục đích của hệ thống này là dựa trên luật pháp, quy định, tiêu chuẩn và hợp đồng làm cơ sở, dựa trên hạ tầng mạng lưới hồ sơ tín dụng và cơ sở dữ liệu tín dụng để xây dựng hệ thống thông tin tín dụng và dịch vụ tín dụng hợp pháp, được hỗ trợ bởi hệ thống văn hóa trung thành và truyền thống đạo đức trung thực, với cương vị bồi thường trung thực và kỷ luật vi phạm làm cơ chế phạt thường, với mục tiêu nâng cao ý thức trung thực và mức độ tín dụng của toàn xã hội. Bây giờ xin để mình sử dụng ngôn ngữ bình thường để phiên dịch câu này. Đó là để chính phủ sử dụng dữ liệu lớn Big Data để tạo nên một cơ chế tín dụng. Đó có thể làm người dân không dám vi phạm pháp luật và vi phạm khế ước, thậm chí có thể cải tạo nhân cách. Nói đơn giản là chính là vì ở Trung Quốc quá nhiều người vi phạm pháp luật, vi phạm khế ước và có nhiều người thiếu văn hóa, làm toàn xã hội và chính phủ đau đầu lắm. Và ở nước ngoài, vấn đề này là chờ đợi xã hội tự trưởng thành để người dân tự có ý thức. Nhưng ở Trung Quốc thì không muốn chờ đợi, muốn để chính phủ trực tiếp chỉnh đốn. Thế làm được không? Muốn xây dựng một hệ thống như vậy thì chắc chắn là phải thiết lập quy định mà có định nghĩa hành vi nào là thiếu tín dụng, hành vi nào là có tín dụng, sau đó mới có thể chấm điểm. Theo thông tin mà mình có thể tìm thấy trên mạng, đa số ví dụ là có trả nợ hay hóa đơn là có tín dụng, đó sẽ được thêm điểm. Không có trả thì là thiếu tín dụng, đó sẽ bị mất điểm. Người có nhiều điểm thì không cần đặt cọc trong một số trường hợp, ví dụ thuê xe đạp. Người bị giảm nhiều điểm thì sẽ bị hạn chế làm nhiều thứ, ví dụ mua vé máy bay. Thật ra, nếu chỉ là vậy thì không có nhiều khác biệt với biện pháp của nhiều quốc gia. Trong nhiều quốc gia, hệ thống ngân hàng đều là liên kết nhau. Nếu có ai không có trả nợ cho ngân hàng này, thì ngân hàng này sẽ báo cho ngân hàng khác rằng người đó thiếu tín dụng, cho nên người đó sẽ khó vay tiền từ ngân hàng khác nữa. Tuy nhiên, giá vòng của chính phủ Trung Quốc không chỉ đơn giản như vậy. Họ không chỉ muốn làm người dân không dám không trả nợ, mà là bao gồm cải tạo nhân cách của người dân, làm người dân có đạo đức, có ý thức và có văn hóa. Vì vậy, trong hệ thống tín dụng của Trung Quốc cũng có nhiều hành vi khác sẽ bị mất điểm và bị trừng phạt. Ví dụ, nếu vợ đèn đỏ sẽ bị công bố khuôn mặt và thông tin cá nhân. Ví dụ, không xích chó sẽ bị mất điểm và phạt tiền. Ví dụ, phát tán thông tin sai sự thật trên mạng cũng sẽ bị mất điểm. Nhưng mà một nơi một kiểu, ở các tỉnh, thậm chí các thành phố đều có thiết lập quy định chấm điểm của mình, và những quy định đều rất mơ hồ,
không có nói rõ cụ thể là hành vi nào sẽ bị bất điểm hay thêm điểm, chỉ là đưa ra một nguyên tắc chung chung thôi. Ví dụ trong quy định tín dụng xã hội tỉnh Quảng Đông chỉ có viết rằng chính phủ sẽ ghi chép thông tin về việc nhận khen thưởng, tham gia các hoạt động từ thiện và hành động dũng cảm vì công lý, hay là thông tin về các hành vi hành chính như xử phạt hành chính, cưỡng chế hành chính, giấy phép hành chính, xác nhận hành chính, v.v. có nhiều thông tin được ghi chép. Sau đó, chính phủ có thể thêm tiền tín dụng và nâng cao hàng tín dụng trong giao dịch tài nguyên công cộng, hay bất điểm tín dụng và giảm xuống hàng tín dụng trong giao dịch tài nguyên công cộng. Nhưng không có viết rõ hành vi nào sẽ bị thêm điểm hay bất điểm. Hình như miễn là vi phạm pháp luật hay quy định hành chính thì sẽ bất điểm, và miễn là có công lao cho xã hội hay chính phủ thì sẽ được thêm điểm. Thế cụ thể vi phạm pháp luật nào sẽ bị bớt bao nhiêu điểm, cụ thể có công lao nào sẽ được thêm bao nhiêu điểm, hoàn toàn không viết rõ. Cho nên mình tin rằng không chỉ là mình hiểu lơ mơ về hệ thống tín dụng của Trung Quốc, đại đa số người Trung Quốc cũng hiểu lơ mơ, không biết mình có bị bớt hay được thêm bao nhiêu điểm. Thậm chí chính phủ Trung Quốc cũng không biết nên bớt hay thêm bao nhiêu điểm cho từng người một cách công bằng. Thưa quý vị, chính phủ Trung Quốc kế hoạch hoàn thiện hệ thống tín dụng vào năm 2020, bây giờ đã năm 2023 rồi, nhưng hệ thống này vẫn chưa được hoàn thiện. Tại vì khi mình tra bài đủ, có phát hiện nhiều bài viết có góp ý nên cải thiện hệ thống tín dụng như thế nào. Nếu đã hoàn thiện rồi thì tại sao vẫn phải góp ý? Cho nên chúng ta có thể khẳng định ít nhất đến bây giờ người Trung Quốc muốn làm hệ thống tín dụng nhưng làm không nổi. Tại sao làm không nổi? Tại vì họ muốn đóng vai trò thực tế. Hệ thống tín dụng của quốc gia khác chỉ là vì quản lý rủi ro thôi. Cụ thể là không vay tiền cho những người không có năng lực trả nợ. Nhưng hệ thống tín dụng Trung Quốc muốn cải tạo nhân kế. Nếu thực tế có tồn tại, thực tế là toàn năng, có thể hiểu biết mỗi hành vi xấu xí và tốt đẹp của nhân loại, có thể trừng phạt và tầng thần cho tất cả hành vi, vì vậy làm nhân loại hướng thiện xa ác. Và hệ thống tín dụng Trung Quốc chính là muốn làm được điều đó. Họ nghĩ rằng nếu sử dụng dữ liệu lớn và kỹ thuật giám sát, có thể phát hiện hành vi xấu xí và tốt đẹp của người dân, sau đó đưa ra trừng phạt và tầng thần tương ứng để thay đổi hành vi của người dân. Ít nhất đến bây giờ, kỹ thuật giám sát của họ không đủ năng lực làm được điều đó. Tuy họ đã có kỹ thuật có thể nhận dạng khuôn mặt, nhưng chỉ là nhận dạng khuôn mặt thôi, mà không là nhận dạng hành vi đạo đức. Ví dụ hệ thống nhận dạng có thể nhận dạng ra ai có xích chó hay không, có thể nhận dạng ra ai có hỗ trợ người già vợ công tầng hay không, có thể nhận dạng ra ai có hát karaoke gây ồn ào cho hàng xóm không, có thể nhận dạng ra ai có vứt rác ở chỗ công cộng không. Có lẽ trong tương lai có thể, nhưng mà ít nhất đến bây giờ vẫn không thể. Thế làm sao mà có thể chấm điểm cho hành vi xấu xí và tốt đẹp của người dân? Cho nên bây giờ vẫn chủ yếu là chấm điểm cho những hành vi có hay không trả nợ. Tại vì đó được ghi lại giao dịch trong hệ thống, còn hành vi đạo đức thì khó nhận dạng. Đó là vì sao có người Trung Quốc cảm thấy hệ thống tín dụng chấm điểm là một tín dụng bị chế tạo bởi truyền thông phương Tây, tại vì họ không cảm thấy chính phủ của họ có chấm điểm cho hành vi đạo đức của họ. Thật ra là vì chính phủ Trung Quốc muốn làm nhưng làm không nổi. Nhưng dù sao, ngôn luận trên mạng của người Trung Quốc thì có bị giám sát rất nhiều, tại vì thuật toán dễ nhận dạng ngôn luận trên mạng. Nhưng bây giờ chúng ta cũng có thể phát hiện thuật toán giám sát ngôn luận trên mạng của Trung Quốc rất đáng sợ, nhưng cũng có một chút đáng cười, tại vì thuật toán cũng không phải là thực tế, chỉ có thể nhận dạng những từ ngữ và bức tranh nhạy cảm, nhưng không thể phán đoán ngữ cảnh. Ví dụ, 今天3点半放学 có nghĩa là hôm nay trường tan học lúc 3 giờ rưỡi, trong đó 3 giờ sẽ bị kiểm duyệt, tại vì 3 giờ trong tiếng Trung có thể là chỉ 3 điểm của áo 83 điểm. Ví dụ thành ngữ suy rủ giao rống là nước sở giao hỗn, có nghĩa là có quan hệ thân mật, trong đó sở giao bị kiểm duyệt, tại vì đó có thể ám chỉ dùng vũ kép câu nhỏ. Có nhiều ví dụ đáng kể, người Trung Quốc cũng luôn luôn chiêu đùa điều đó, cũng có ví dụ bức tranh. Có một khán giả có chia sẻ một câu chuyện cho mình là bạn ấy muốn lấy một số tài liệu về Việt Nam trên YouTube đăng tải trên Bilibili của Trung Quốc, nhưng hệ thống Bilibili không cho phép đăng tải, tại vì trong đó có lá cờ nhà Nguyễn. Hệ thống phán đoán rằng đó là hình dạng của Winnie the Pooh, đó là ám chỉ Tập Cận Bình. Đáng gây không? Rõ ràng là thuật toán của Trung Quốc không có năng lực phán đoán từ ngữ và bức tranh nhạy cảm một cách chuẩn xác.
nhưng mà Trung Quốc vẫn tiếp tục sử dụng, tại vì họ tin rằng kỹ thuật sẽ dần dần cải thiện. Thế trong tương lai, kỹ thuật thuật toán của Trung Quốc có khả năng tiến bộ đến mức là có thể giám sát tất cả hành vi xấu xí và tốt đẹp của người dân không? Mình tin rằng không có ai có thể khẳng định, nhưng chúng ta có thể khẳng định ngày xưa cũng có người muốn đóng vai trò thần đế trong lĩnh vực kinh tế, nhưng sau đó thất bại. Cái mà gọi là đóng vai trò thần đế trong lĩnh vực kinh tế có nghĩa là kinh tế kế hoạch, tức là để chính phủ thay thế cơ chế thị trường, định giá và phân bổ nguồn lực. Nhưng mỗi người đều biết biện pháp này đã được chứng minh thất bại bởi sự giải tán của Liên Xô rồi. Nhưng các bạn có lưu ý một vấn đề không? Đó là cả Trung Quốc và Liên Xô đều từng có thi hành kinh tế kế hoạch. Nhưng tại sao sau đó Trung Quốc có thể thành công mở cửa kinh tế, còn Liên Xô thì phải sử dụng liều pháp số shock therapy. Liều pháp số có nghĩa là tổng ngộ thay đổi kinh tế từ nền kinh tế do nhà nước kiểm soát thành nền kinh tế thị trường tự do. Biện pháp của nó bao gồm nhà nước chủ động bỏ rơi sự kiểm soát giá cả và tiền tệ, giảm bớt trợ cấp của quốc gia và tư nhân hóa tài sản nhà nước. Sau khi Liên Xô giải tán vào năm 1991, đa số quốc gia sau Liên Xô đều sử dụng liều pháp số để triển khai cải cách tư nhân hóa. Quá trình cũng là rất khốc liệt, có tạo nên sự suy thoái kinh tế, vấn đề lạm phát và nhiều người thất nghiệp. Ví dụ vào năm 1988, nước Nga chỉ có 2% dân số là dân số nghèo, nhưng đến năm 1995 có 50% dân số là dân số nghèo. Nói chung, liều pháp số sẽ chấn động xã hội, phải trải qua sự hỗn loạn nhiều năm, kinh tế thị trường mới dần dần ổn định. Còn Trung Quốc thì không sử dụng liều pháp số, họ là mở cửa kinh tế, không tư nhân hóa tài sản nhà nước nhiều lắm, có tiếp nhận đầu tư nước ngoài, sau đó họ phát triển ra nhiều công ty bản xứ và tạo nên trung tâm công nghiệp của mình. Trong cuộc cải cách kinh tế, chính phủ không cần bỏ rơi sự kiểm soát kinh tế nhiều lắm. Tại sao cả Liên Xô và Trung Quốc đều từng thi hành kinh tế kế hoạch nhưng có sự khác biệt này? Mình không chắc các bạn có biết một kết luận nghiên cứu của Trung Quốc hay không? Đó là thực ra kinh tế kế hoạch của Trung Quốc rất lúng túng. Theo nghiên cứu của sử gia Trung Quốc Tần Huy, kinh tế kế hoạch của Liên Xô rất dẫn mạnh khoa học. Khi họ nhìn thấy kinh tế có vấn đề, họ sẽ nghĩ rằng đó là vì sự quản lý của họ không đủ khoa học. Họ sẽ nâng cao năng lực thống kê và tính toán của nhà nước để đưa ra chỉ tiêu hợp lý hơn. Từ những năm 1970, họ thậm chí sử dụng máy tính để tính toán chỉ tiêu kinh tế. Còn trong nhà máy, thông thường giám đốc là chuyên gia kỹ thuật, cũng là lãnh đạo cao nhất trong nhà máy, thậm chí cao hơn bí thư đảng ủy. Đó là vì đảm bảo nhà máy có năng lực hoàn thiện nhiệm vụ theo chỉ tiêu mà do nhà nước đưa ra. Nói chung, kinh tế kế hoạch của Liên Xô rất khoa học và chuyên nghiệp. Còn ở Trung Quốc thì không phải. Sau khi Trung Quốc chia tay với Liên Xô vào năm 1956, chuyên gia Liên Xô ra khỏi Trung Quốc, Mao Zedong thay đổi cách quản lý kinh tế mà học theo Liên Xô. Tuy nhà nước vẫn đưa ra chỉ tiêu, nhưng trong nhà máy, giám đốc không phải là lãnh đạo cao nhất, không phải là do giám đốc quyết định nên hoàn thành nhiệm vụ nhà nước như thế nào, mà là sử dụng vận động quần chúng. Cụ thể là dưới trên sự lãnh đạo của bí thư đảng ủy, mỗi thành viên đều phải tham gia công tác một cách bình đẳng. Chuyên gia kỹ thuật phải làm tay chân, công nhân phải tham gia sự quản lý kỹ thuật, sau đó phát động quần chúng tham gia công tác của nhà máy. Đó là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy Trung Quốc có đại nhảy vọt. Dù nhà nước đưa ra chỉ tiêu sản xuất không phù hợp với thực tế, nhưng tổ chức đảng ở địa phương vẫn phát động quần chúng đi hoàn thành chỉ tiêu một cách mù quáng, thậm chí nói dối cho cấp trên, khoa trương mức sản xuất. Kết quả là chất lượng của nhiều sản phẩm thực ra là không phù hợp với tiêu chuẩn. Nói chung, kinh tế kế hoạch của Trung Quốc hoàn toàn không khoa học và chuyên nghiệp, là một kinh tế kế hoạch lúng túng. Nhưng có một điều thần kỳ xảy ra, chính là vì kinh tế kế hoạch của họ lúng túng cho nên có xuất hiện thị trường đen. Thời kỳ hỗn loạn nhất của Trung Quốc là khi có đại cách mạng văn hóa. Khi đó cũng không có ai quan tâm chỉ tiêu kinh tế của nhà nước, mỗi người đều là bận tâm với cuộc phát động quần chúng cách mạng. Ở địa phương, các phe phái đấu tranh nhau, không có ai quan tâm công việc chính. Chính là trong thời kỳ hỗn loạn này, thị trường đen xuất hiện. Có một số nông dân lén bán nông sản mình. Ở Quảng Đông, thậm chí có nhiều người bán lậu sản phẩm từ Hồng Kông. Còn nhà nước cũng không có năng lực tiêu diệt thị trường đen, tại vì kinh tế kế hoạch của nhà nước quá lúng túng.
nhà nước không có năng lực cung cấp vật liệu đầy đủ cho người dân, thị trường đen là một nhu cầu thiết yếu. Và hiện tượng như vậy cứ tiếp tục để Mao Zedong qua đời và Trung Quốc triển khai cải cách kinh tế. Đó chính là vì sao Trung Quốc không cần trải qua liệu pháp sốc như Liên Xô. Tại vì kinh tế kế hoạch của Liên Xô quá mạnh đến mức là thị trường tư nhân bị hoàn toàn tiêu diệt, không có ai biết kinh doanh thương mại rồi. Nếu nhà nước không chủ động tư nhân hóa công ty nhà nước thì công ty tư nhân sẽ không xuất hiện. Còn Trung Quốc vì kinh tế kế hoạch quá lúng túng cho nên luôn luôn có thị trường đen, vẫn có nhiều người biết kinh doanh thương mại, cho nên nhà nước không cần chủ động tư nhân hóa, họ cũng biết tự thiết lập công ty tư nhân. Các bạn thấy chính là vì chính phủ Trung Quốc đóng vai trò thần tế, đóng một cái lồng tống vào hội trợ, cho nên sau đó cải cách kinh tế của họ thành công. Tại vì họ có thể giữ lại một phần của cơ chế thị trường. Mỗi người đều biết cơ chế thị trường hình như là một bàn tay vô hình. Mỗi người tự chịu rủi ro và tự tính toán trong thị trường. Thị trường sẽ tự tìm ra cách tính giá và cách phân bổ nguồn lực. Tất nhiên, đôi khi chính phủ có thể can thiệp vào thị trường để tránh sự bất bình đẳng thái quá, nhưng không thể thay thế thị trường, tính giá và phân bổ nguồn lực. Ví dụ điển hình nhất là khi nhà máy bị chỉ đạo bởi nhà nước, có nhiều khi nhà máy phải mua thêm linh kiện hay thay đổi cách sản xuất, nhưng nhà nước không thể luôn luôn kịp thời cung cấp tài nguyên hay luôn luôn kịp thời chỉ đạo nhà máy. Nếu có cơ chế thị trường thì có nhiều vấn đề đều dễ được giải quyết, tại vì nhà máy có thể tự mua tài nguyên từ thị trường hay thay đổi cách sản xuất theo thị trường. Nói đơn giản là cơ chế thị trường là một cơ chế tự phát, tuy nó có thể không phù hợp với lý tính lắm, nhưng nó phù hợp với tình hình thực tế. Còn kinh tế kế hoạch là một cơ chế điều chỉnh, tuy nó rất phù hợp với lý tính nhưng nó có thể không phù hợp với tình hình thực tế. Khi kế hoạch không thực tế thì sẽ tạo nên vấn đề hình thức hóa. Khi bắt đầu kinh tế kế hoạch thực sự có làm Liên Xô được hiện đại hóa rất nhanh, nhưng sau năm 1950 vấn đề bắt đầu xuất hiện. Tại vì thị trường quốc tế sau chiến tranh thế giới thứ hai có thay đổi rất nhiều và chính phủ Liên Xô không thể kịp thời theo dõi sự thay đổi thị trường, và đa số công ty nhà nước cũng thiếu động lực sáng tạo và cải thiện sức sản xuất theo sự thay đổi thị trường. Họ thiên về đối phó cấp trên mà không thay đổi bản thân mình, đó chính là hình thức hóa. Nhưng mà bây giờ Trung Quốc hình như là quên mất kinh nghiệm thất bại của kinh tế kế hoạch, họ chuyển sang muốn đóng vai trò thần tế trong lĩnh vực đạo đức. Thế dựa trên kinh nghiệm thất bại của kinh tế kế hoạch, chúng ta có thể suy đoán sự thất bại của hệ thống chấm điểm tín dụng của họ. Thật ra cũng không cần suy đoán nhiều lắm, tại vì đã có nhiều triệu chứng xuất hiện rồi. Mục đích của hệ thống chấm điểm tín dụng của Trung Quốc là cải tạo dân kế, nhưng hệ thống giám sát của họ không đủ kỹ thuật nhận ra tất cả hành vi xấu xí và tốt đẹp của người dân như thực tế. Thế đó sẽ rất có khả năng tạo nên một kết quả, đó là nhân viên nhà nước sẽ luôn luôn theo dõi những hành vi mà họ dễ giám sát, và những hành vi mà họ khó giám sát thì họ sẽ không quan tâm, tại vì làm như vậy mới là phù hợp với phân bổ nguồn lực của họ. Vì vậy chúng ta có thể phát hiện đối với ngôn luận trên mạng, chính phủ Trung Quốc có thái độ nghiêm khắc nhất, tại vì đó là dễ giám sát. Bây giờ người Trung Quốc đã không chỉ không thể phê bình nhà lãnh đạo, thậm chí không thể nói bóng gió nhà lãnh đạo. Tháng 7 năm ngoái, văn kiện nội bộ của Xiao Hongsu bị rò rỉ, trong đó có ghi chép những từ ngữ nhạy cảm liên quan đến Tập Cận Bình. Có 564 cái, có một số là dễ hiểu biết tại sao có liên quan, ví dụ Tân Hoàng đế của Trung Quốc, Đại đế Vini hay Tập Vũ đế. Cũng có một số là khó hiểu biết tại sao có liên quan, ví dụ thế hệ máy tính 586 hay tôi là một người hâm mộ bóng đá. Dù sao, đó có thể phản ánh rằng sự giám sát ngôn luận mạng của Trung Quốc thực sự rất chặt chẽ. Nhưng đồng thời, chúng ta cũng có thể phát hiện một số tin tức ở Trung Quốc mà chấn động cảm giác đạo đức của chúng ta. Ví dụ tháng 1, ở Quảng Châu có một người lái xe BMW lao vào đám đông, cố ý giết người bừa bãi, khiến 5 người thiệt mạng và 13 người khác bị thương. Ví dụ tháng 4, ở chân Gia Giấy của Hồ Nam có 4 người thanh niên hẹn nhau tự sát. Những người hẹn nhau tự sát và giết người bừa bãi tất nhiên là không phải tự dưng đi làm vậy, mà là vì trước khi họ làm đã có trải qua nhiều thứ mà làm họ đánh mất lý trí. Rõ ràng là hệ thống chấm điểm tín dụng của Trung Quốc có thể làm người dân không dám phê bình nhà lãnh đạo, nhưng không thể ngăn cản họ đánh mất lý trí.
Nếu vấn đề như vậy nghiêm trọng hơn nữa thì sẽ tạo nên đạo đức hình thức hóa. Kinh tế kế hoạch của Liên Xô có diễn biến đến tình huống là nhân viên nhà máy chỉ muốn phối hợp chỉ tiêu mà cấp trên đưa ra mà không quan tâm sản xuất có phù hợp với hiệu quả kinh tế thực tế hay không. Đó là một kinh tế hình thức hóa, chỉ là phối hợp với hình thức mà mệnh lệnh chính trị đưa ra mà không phù hợp với tình hình thực tế. Tương tự với đạo lý này, hệ thống chấm điểm tín dụng của Trung Quốc cũng sẽ tạo nên đạo đức hình thức hóa. Đó có nghĩa là đạo đức của họ là phối hợp với hình thức mà mệnh lệnh chính trị đưa ra mà không phù hợp với tình hình thực tế. Thế cái mà gọi là đạo đức không phù hợp với thực tế sẽ mang lại vấn đề gì? Trước khi tìm hiểu những vấn đề, xin để mình làm rõ cơ chế giao lưu đạo đức của xã hội nhân loại. Nhắc đến đạo đức, chúng ta biết rằng nhận thức đạo đức của mỗi người không nhất định giống nhau. Phong tục đạo đức của mỗi địa phương cũng không nhất định giống nhau. Tuy nhiên, chúng ta có thể tóm lại một số nguyên tắc đạo đức mà có tính phổ quát. Ví dụ, đừng giết người, đừng nói dối, nên hỗ trợ người ta, v.v. Nhưng chúng ta cũng biết rằng nhân loại không có khả năng thực hiện những nguyên tắc đạo đức một cách máy móc. Ví dụ, trong tình huống bình thường thì đừng giết người, nhưng trong tình huống chiến tranh thì phải giết người. Nói chung, có nhiều trường hợp chúng ta phải tự phán đoán nên làm thế nào mới phù hợp với đạo đức. Đạo đức là cụ thể, phải phù hợp với tình hình thực tế, không có một quy định đạo đức mà hoàn toàn tuyệt đối. Vì vậy, giống như hành vi mua bán của người ta sẽ tự phát tạo nên một cơ chế thị trường, sự giao tiếp của người ta cũng sẽ tự phát tạo nên một cơ chế giao lưu đạo đức mà có chức năng thị trường. Cụ thể là có thể phản ánh cái giá của đạo đức. Trong thị trường, cung ứng hàng hóa và nhu cầu hàng hóa sẽ phản ánh giá cả của hàng hóa. Khi cung ứng rất nhiều, còn nhu cầu rất ít thì giá cả giảm xuống. Khi cung ứng rất ít, còn nhu cầu rất nhiều thì giá cả tăng lên. Tương tự với đạo lý này, trong cơ chế giao lưu đạo đức tự phát của người ta, có một số hành vi đạo đức có được nhiều người ngưỡng mộ, đó là tương tự với nhu cầu rất nhiều. Cũng có một số hành vi đạo đức có được ít người ngưỡng mộ, đó là tương tự với nhu cầu rất ít. Ngược lại, có một số hành vi đạo đức rất khó làm được, đó là tương tự với cung ứng rất ít. Cũng có một số hành vi đạo đức rất dễ làm được, đó là tương tự với cung ứng rất nhiều. Thì hành vi đạo đức mà có nhiều người ngưỡng mộ nhưng khó làm được chắc chắn là vì cái giá của nó rất lớn. Ví dụ, không bao giờ nói dối. Còn hành vi đạo đức mà ít người ngưỡng mộ nhưng dễ làm được chắc chắn là vì cái giá của nó rất nhỏ. Ví dụ, không khác nhỏ trên等. Trong mỗi địa phương, giá cả hàng hóa đều không nhất định giống nhau. Đó là tùy theo cung ứng và nhu cầu hàng hóa của địa phương đó. Tương tự như vậy, cái giá đạo đức của mỗi địa phương không nhất định giống nhau. Đó là tùy theo mức độ ngưỡng mộ và mức độ khó dễ đạo đức của địa phương đó. Trong thị trường, mỗi người có thể tự phán đoán nên mua gì hay bán gì, tùy theo giá cả hàng hóa và mình có bao nhiêu tiền. Tương tự như vậy, trong cơ chế giao lưu đạo đức, mỗi người có thể tự phán đoán nên làm hay không làm gì, tùy theo cái giá của đạo đức và năng lực của mình có bao nhiêu. Vấn đề của đạo đức hình thức hóa chính là làm người ta đánh mất năng lực phán đoán trong cơ chế giao lưu đạo đức. Thưa quý vị, thật ra hệ thống chấm điểm tín dụng không phải là lần đầu tiên Trung Quốc muốn đóng vai trò thần đế. Khi Mao Zedong phát động cải cách bằng văn hóa, đã có mang mục đích cải tạo nhân cách của người dân rồi. Sở dĩ Mao Zedong phát động cải cách bằng văn hóa, mục đích quan trọng nhất là xác lập sự sùng bái ông ấy. Cụ thể là phát động quần chúng, phá vỡ tổ chức đảng vốn có, sau đó lại thiết lập một ủy ban cách mạng mới. Ủy ban này phải lấy tư tưởng Mao Zedong làm danh nghĩa lãnh đạo ở địa phương. Vì vậy Mao Zedong có điều kiện vượt qua tổ chức đảng, trực tiếp chỉ huy nhân viên cơ sở. Đó có thể là phát biểu bài viết trên báo chí, sau đó để các ủy ban cách mạng ở địa phương tự giải nhớ và hành động theo. Hay là Mao Zedong cũng có thể trực tiếp chỉ thị ủy ban cách mạng. Nhưng mà Mao Zedong cũng không chỉ là vì xác lập sự sùng bái ông ấy, cũng hy vọng vận động quần chúng có thể cải tạo nhân cách, chủ yếu là làm người dân biến thành một người vô tư, có thể hoàn toàn cống hiến mình cho sự nghiệp quốc gia. Vì vậy, quốc gia có thể động viên toàn quốc làm ra sự nghiệp vĩ đại. Đó cũng là logic của kinh tế kế hoạch kiểu Trung Quốc, không dựa vào chuyên gia kỹ thuật thực hiện chỉ tiêu kinh tế mà là phát động quần chúng hoàn thành chỉ tiêu.
Bây giờ chúng ta biết rằng cải cách mạng văn hóa có tác dụng tiêu cực rất nghiêm trọng cho đạo đức của người Trung Quốc. Tại vì người Trung Quốc không có biến thành người vô đức mà là biến thành một người vì muốn gần gũi với tổ chức, cho nên có thể hy sinh tất cả quan hệ xã hội của mình. Ví dụ phơi bày rằng cha mẹ không trung thành với Chủ tịch Mao, hay là phơi bày tất cả mỗi người ở bên cạnh. Có thể nhìn thấy rằng cải cách mạng văn hóa đã có tạo nên một lần đạo đức hình thức hóa rồi, tức là lấy sự trung thành với Chủ tịch Mao làm nguyên tắc đạo đức tuyệt đối và hy sinh đạo đức khác, ví dụ thông cảm với cha mẹ. Đó cũng là một chủ trương mà đánh mất năng lực phán đoán trong cơ chế giao lưu đạo đức. Mỗi người đều biết trong thị trường đa số người không có khả năng mua hết tất cả hàng hóa. Một người tiêu dùng có lý trí sẽ biết mình nên mua hàng hóa mà thực sự có nhu cầu và phù hợp với năng lực tài chính của mình. Nếu làm không được thì là một người không có năng lực phán đoán trong thị trường. Tương tự như vậy, một người không có năng lực phán đoán trong cơ chế giao lưu đạo đức có nghĩa là không biết cái giá của hành vi mình. Sự phơi bày rằng cha mẹ không trung thành với Chủ tịch Mao có thể là một hành vi đáng ngưỡng mộ, nhưng cái giá là đánh mất gia đình mình, đánh mất cha mẹ mà có thể chăm sóc mình, thì đó là phù hợp với thực tế hay không? Theo hồi ký của những người Trung Quốc từng có làm vậy, họ đều rất hối hận, nói rằng là không phù hợp với thực tế. Nhưng mà bây giờ chính phủ Trung Quốc lại muốn đóng vai trò thực tế một lần nữa. Thế kết quả là sao? Bây giờ có nhiều người Trung Quốc tiểu tử nói rằng Trung Quốc càng ngày càng giống như thời đại cải cách mạng văn hóa. Tuy nhiên đó không có nghĩa là chính phủ sẽ phát động quần chúng, mà là vì có xuất hiện nhiều hành động kỳ lạ. Ví dụ thích phơi bày những hành vi có tổng thân tình cảm dân tộc, ví dụ mặc kimono, cosplay nhân vật manga Nhật Bản, hay là những ngôn luận nói rằng Nhật Bản xả nước thải hạt nhân ra biển không có vấn đề, hay là ngôn luận nói rằng thích phương Tây, vân vân nhiều thứ. Ví dụ thích nói Trung Quốc rất vĩ đại, thích đánh mất là mặc kệ sự thật. Ví dụ nói rằng tiếng Anh là bắt nguồn từ Trung Quốc, hay là tất cả mọi thứ đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Những hành vi có kiểu chủ nghĩa dân tộc cực đoan, theo mình, thật ra đều là vì người Trung Quốc thiếu năng lực phán đoán trong cơ chế giao lưu đạo đức. Chính phủ Trung Quốc luôn luôn bảo cho người dân rằng yêu nước, yêu dân tộc là tất hạnh. Đó tự nhiên là đúng, nhưng yêu nước, yêu dân tộc không phải là tất hạnh duy nhất trên thế giới, cũng không thể là một nguyên tắc tuyệt đối, phải tùy theo từng trường hợp. Nhưng chính phủ Trung Quốc mặc kệ điều đó, gần đây thậm chí chuẩn bị đưa ra một pháp luật là cấm người dân mặc quần áo mà sẽ tổn thương tình cảm dân tộc. Kết quả là có một người Trung Quốc hỏi rằng tôi là người Man Châu, nếu tôi TikTok mặc quần áo người Man, dâng cung kỷ niệm ngày Man thống nhất Trung Quốc thì đó có tổn thương tình cảm dân tộc hay không? Người Trung Quốc đều biết chủ nghĩa dân tộc cực đoan của họ thực sự đáng kể, và nếu trong tình huống bình thường họ có thể tuyên truyền cho người Trung Quốc khác rằng từng cực đoan như thế. Nhưng mà trong tình huống là chính phủ muốn đóng vai trò thực tế thì họ sẽ không thể. Tại vì đó có nghĩa là cạnh tranh với chính phủ về quyền lực giải thích đạo đức. Nói đơn giản là khi chính phủ muốn đóng vai trò thực tế thì tất nhiên không thích có một hoàn cảnh dư luận giống như thị trường mà ngoài bên sự kiểm soát của chính phủ. Thế mỗi người đều phải nghĩ theo sự giải thích đạo đức của chính phủ. Thế chính phủ đã nói chủ nghĩa dân tộc là chuyện tốt. Nếu một người đã đánh mất năng lực phán đoán đạo đức thì biện pháp an toàn nhất của người đó là gần gũi với sự giải thích của chính phủ. Cho nên chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc càng ngày càng cực đoan, tại vì đối với họ càng cực đoan càng đạo đức. Tuy nhiên, giống như trong kinh tế kế hoạch sẽ trở lại một số khe hở cho thị trường đen. Hệ thống giám sát của Trung Quốc cũng không phải là toàn năng như thực tế. Nó cũng sẽ trở lại một số khe hở cho người ta tự suy nghĩ đạo đức một cách tự do. Tuy nhiên, họ phải biết bịt miệng.